Cách nhận biết chó phúc sóc thuần chủng. Chó phúc sóc là chú có ngoại hình đáng yêu, khiến những người yêu chó muốn dinh ngay về cho mình một em ngay lập tức. Tuy nhiên, để sở hữu được em chó phúc thuần chủng thì cần tìm hiểu rõ ràng. Sau đây là một số đặc điểm sẽ giúp bạn phân biệt như thế nào là chó phúc sóc thuần chủng. 1. Về kích thước. Kích thước của phúc sóc khá nhỏ, trung bình chúng chỉ cao từ 15 đến 25cm và cân nặng chỉ từ 1,3 đến 4kg. 2. Về ngoại hình. Phúc sóc thuần chủng thường có mồm nhỏ và nhọn giống họ nhà cáo, thân hình khá cân đối, cộng vào đó là có đôi tai lớn dựng đứng, đôi mắt tròn xoe tạo nên khuôn mặt thông minh và láu cá. Có những chú phúc sóc lại có mõm ngắn, mặt hiền lành hơn, chúng được gọi là chó phúc sóc mặt gấu. Với những chú chó này thường được người nuôi cắt tỉa lông gọn gàng để trông mập mạp và khuôn mặt tròn trịa hơn. 3. Về lông. Chó phúc sóc thuần chủng thường rơi vào các màu như đỏ, cam, kem, trắng nâu, đen hoặc pha lẫn hai loại lông với nhau như đỏ vàng, trắng đen, vàng trắng. Chúng có hai lớp lông gồm lớp ngoài thường có các biểu hiện như dài, dày và cứng, còn lớp lông phía trong mềm hơn và ấm áp. Lông vùng cổ, vùng ngực của phúc sóc thường dài, dày hơn các vùng khác trên cơ thể của chúng. 4. Về tính tình. Phúc sóc là loài chó mang trong mình sự quyền quý, bởi ngoại hình nhỏ của chúng nên thường được người nuôi nuông chiều và để làm cảnh. Đa số chó phúc sóc đều rất hiếu động và thông minh. Thông thường chúng không hề phải làm các công việc khác của đồng loại như bảo vệ nhà, bảo vệ chủ. Chính vì điều đó đã làm cho chúng trở nên chảnh và khó tính. Chắc hẳn những thông tin về dấu hiệu nhận biết chó phúc sóc thuần chủng đã giúp bạn có thêm những kiến thức bổ ích để chuẩn bị mua cho mình bé chó ưng ý. Cảm ơn bạn đã theo dõi video này. Hãy like và subscribe kênh Trang Pet để theo dõi video tiếp theo nhé.